So sánh cuộc không kích của Mỹ vào Iran với Hiroshima, Trung hạ thấp báo cáo tình báo. Tổng thống Donald Trump đã so sánh tác động của các cuộc không kích của Mỹ vào các địa điểm hạt nhân của Iran với hồi kết của Thế chiến thứ hai, lập luận rằng thiệt hại là nghiêm trọng mặc dù các báo cáo tình báo có sẵn không đưa ra kết luận. Bình luận của ông được đưa ra sau các báo cáo và các phương tiện truyền thông khác tiết lộ rằng cơ quan tình báo quốc phòng Hoa Kỳ đã đánh giá rằng các cuộc không kích đã làm chậm chương trình hạt nhân của Iran chỉ vài tháng. Mặc dù Trump và các quan chức chính quyền nói rằng nó đã bị xóa sổ, thông tin tình báo là rất không có kết luận. Trump nói với các phóng viên trong cuộc gặp với Tổng thư ký NATO Mark Rutte trước hội nghị thượng đỉnh tại The Hague. Thông tin tình báo nói rằng, chúng tôi không biết, nó có thể rất nghiêm trọng. Đó là những gì thông tin tình báo nói, vì vậy, tôi đoán là đúng, nhưng tôi nghĩ chúng ta có thể chấp nhận chúng tôi không biết. Nó rất nghiêm trọng, đó là sự xóa sổ, Trump nói thêm. Trump có mối quan hệ không mấy dễ chịu với cộng đồng tình báo Hoa Kỳ, và thành công của các cuộc không kích có ý nghĩa quan trọng về mặt chính trị đối với ông. Những người ủng hộ thiên hữu của ông đã tranh luận gay gắt trước đó rằng sự can thiệp quân sự như vậy không phù hợp với chương trình nghị sự đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại khi tập trung vào trong nước của Trump và lời hứa tránh xa các mối quan hệ với nước ngoài của ông. Trump đã phản bác bằng cách nhấn mạnh rằng Iran không bao giờ được phép có vũ khí hạt nhân, một lập trường mà một cuộc tấn công chính xác, quyết đoán sẽ ủng hộ. Trump cho biết các cuộc không kích của Hoa Kỳ đã chấm dứt chiến tranh giữa Israel và Iran và so sánh chúng với việc Hoa Kỳ sử dụng bom nguyên tử ở Hiroshima và Nagasaki ở Nhật Bản, chấm dứt Thế chiến thứ hai vào năm 1945. Tôi không muốn lấy ví dụ về Hiroshima, tôi không muốn lấy ví dụ về Nagasaki, nhưng về cơ bản thì chúng giống nhau. Điều đó đã chấm dứt cuộc chiến đó, điều này đã chấm dứt chiến tranh, Trump nói. Trump lập luận rằng chương trình hạt nhân của Iran đã bị đẩy lùi về cơ bản là nhiều thập kỷ, vì tôi không nghĩ họ sẽ làm điều đó một lần nữa, và ông đã nhờ đến các cố vấn hàng đầu để củng cố thông điệp đó. Nhìn chung, ông lập luận rằng các cuộc tấn công đã thành công hơn nhiều so với những gì đã được đưa tin trên các phương tiện truyền thông Hoa Kỳ cho đến nay. Hôm thứ Tư, Nhà Trắng đã chia sẻ những gì họ cho là tuyên bố từ Ủy ban Năng lượng Nguyên tử Israel, cơ quan quản lý hạt nhân của quốc gia đó, đánh giá rằng chương trình hạt nhân của Iran đã bị đẩy lùi nhiều năm. Al Jazeera đã trích lời một quan chức Iran hôm thứ Tư nói rằng các cơ sở hạt nhân của nước này đã bị thiệt hại nghiêm trọng. Trump, người đã đến Hà Lan vào cuối ngày thứ Ba để tham dự hội nghị thượng đỉnh thường niên của NATO, đã ngồi cạnh Ngoại trưởng Marco Rubio và Bộ trưởng Quốc phòng Peter Hegseth. Cả hai đều bày tỏ sự nghi ngờ về độ tin cậy của đánh giá của Ye. Khi bạn thực sự xem báo cáo, nhân tiện, đó là một báo cáo tuyệt mật, đó là báo cáo sơ bộ, có độ tin cậy thấp, Hegseth nói. Đây là động cơ chính trị ở đây. Ông cho biết FBI đang điều tra một vụ rò rỉ tiềm ẩn. Rubio cho rằng những người chịu trách nhiệm chia sẻ báo cáo đã mô tả sai lệch, nói rằng, đây là trò chơi mà họ chơi. Cả ba người đàn ông đều chỉ trích các báo cáo của phương tiện truyền thông về các đánh giá tình báo. Tại hội nghị thượng đỉnh, các quốc gia thành viên NATO đã chuẩn bị công bố ý định chung của họ là tăng chi tiêu quốc phòng lên 5% tổng sản phẩm quốc nội, trong khi một số quốc gia cho rằng họ có thể không đạt được ngưỡng đó. Chính quyền Trung đã chỉ ra cam kết dự kiến là một chiến thắng quan trọng về chính sách đối ngoại.